Chào mừng tất cả các bạn quay trở lại kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng làm với nhau bài nghe section 3. Bài này chúng ta sẽ điền không quá 2 từ vào một số. Leather manufacturing process. Leather tức là da. Ví dụ như chúng ta có giày da, áo da. Manufacture tức là sản xuất. Process là quy trình. Quy trình sản xuất da. Preparatory stages tức là cái quy trình, cái bước chuẩn bị trước. The skin là cái da. It's cut into many. Nó được cắt thành nhiều cái gì. After the remover tức là sự rời đi, sự bỏ đi. Động từ là remove. Thường chúng ta sẽ thấy cái đuôi al nó sẽ là tính từ, ví dụ như là national. Nhưng mà removal thì nó lại là danh từ, giống như cái từ arrival ấy, thì nó là sự đến, sự xuất hiện, sự đến của cái gì đó. Unwanted raw skin components tức là những cái yếu tố, những cái thành phần. Những cái từ mà mình highlight là những từ bạn nếu không biết bắt buộc phải học, vì nó rất là cơ bản. The are removed and the skin are pickled by using salt. Pickle thì bạn không nhất thiết phải học, nhưng mà nếu mà học được thì tốt, tại vì sớm muộn gì bạn cũng sẽ phải học. Nếu bạn ở level thấp thì chưa cần phải học ngay. Pickle tức là kiểu bạn muối dưa, ngâm muối. Vậy thì câu số 21 và câu số 22 mình đều đoán nó sẽ phải là danh từ. Flatten, wash skin, soak tức là ngâm vào cái gì đó, nhúng vào cái gì đó, thường là chất lỏng. In a liquid mixture, cái hỗn hợp chất lỏng. The leather is colored and made harder by adding. Thêm cái gì thì mình đoán câu số 25 lại là danh từ. The skin is pressed between two to force out. Ok, hơi khó một chút tại vì nó không phải là cái quá phổ biến, nên là hơi khó để mà đoán. Câu 27 cho đến câu 30 nó hơi lạ, cái dạng của nó hơi lạ một chút. Nó có câu hỏi và mình phải viết cái từ trả lời, thì nó hơi lạ. Bình thường nếu mà một câu hỏi chúng ta sẽ có thể có 3 phương án để chọn chẳng hạn, hoặc là điền từ vào chỗ trống thì sẽ điền một từ hoặc 2 từ. Còn đây là điền từ trả lời câu hỏi, hơi lạ một chút. Lâu lắm rồi mình mới gặp một cái dạng kiểu như thế này. What is the stage that sometimes take place before the manufacture of some leather goods? Goods mà có s ý, thì nó sẽ là sản phẩm bằng cái từ products. Take place là diễn ra, manufacture là sản xuất. Cái giai đoạn nào thường xuyên diễn ra trước cái quy trình sản xuất các cái hàng hóa về da. What was the second most common type of leather products in England during the first 10 years of the 21st century? Cái sản phẩm phổ biến thứ hai, sản phẩm về da phổ biến thứ hai ở Anh trong 10 năm đầu của thế kỷ thứ 21 là gì? What is used during the transformation process? Transformation là sự thay đổi, sự biến đổi. That is responsible for, chịu trách nhiệm cho cái việc tăng air pollution là ô nhiễm không khí. What are sometimes added during the skin conservation process? Conservation tức là cái sự bảo vệ, bảo tồn, duy trì một cái gì đó. Dự đoán là có vẻ hơi khoai đấy. Chúng ta cố gắng tập trung nhé. Hey Jacob, finally you show up. Where have you been? Sorry, I forgot my laptop at home and I had to go all the way back to get it. And please tell me you didn't forget the notes Mr. Green gave us. Of course I didn't. Here they are. A bit crumpled, but still readable, I think. So, do we really have to do this, Evie? I mean, why don't we just copy everything and add some pictures to the slide? That's what everyone else does. Which is exactly why we're not. I want to make our presentation really stand out. Come on, stop whining. We've been goofing around for 2 weeks now. It's time to get it done. Okay. So, last night I drafted a flowchart based on the leather making process Professor Green gave us. It's pretty complicated, but generally I think we can summarise the whole thing into 3 main stages. The preparatory stage, the tanning, and finally the crusting. Good idea. And for the first stage,
Well, if my memory serves me right, the animal skins first need to be cut into horizontal layers. Is that right? Well, not until they're cleaned first. And by cleaned, I mean the removal of unwanted raw skin components, things like fur, hair, or meat fibres. Right. So what happens then? The skin is then treated with a special chemical substance that removes all the natural fats within it. And after that, it is pickled. The pickling process can be done in various ways, but it always requires the presence of salts. Okay, I think that's enough for the first bit. Now for the tanning stage. What do you want to include? The section Mr. Green gave us looks pretty long. I think we need to leave out some details. Well, firstly, animal hide needs to be washed in soap and lime. This helps loosen the fibres and therefore makes it easier for the skin to absorb chemicals that will be later used in the tanning process. Next, a rolling machine is used to straighten the skin. It's actually more complicated than that, but we'll just keep it short and simple. Right. After that, the skin is drenched in a solution called tannin, which is basically vegetable matter and water mixed together, isn't it? Yeah, that's right. Tanning is the process that converts the protein of the raw hide or skin into a stable material which will not putrefy and is suitable for a wide variety of applications. During this process, the hides are allowed to soak and the tanning liqueur slowly penetrates through the full substance of the hide. Regular checks will be made to see the penetration of the liquid by cutting the cross-section of a hide to observe the degree of penetration. I see. Well, I think we don't need to include all of the purposes of each step in the flowchart. We can just explain things as we go. And what is the name of the third stage again? Is it crushing? No, it's crusting. This is where dense chemicals are used to make the leather tougher after the colouring process. Additives like fats or waxes are also added between the fibres, thus giving the leather the flexibility and softness needed for making various products. It looks like the leather has to be treated in many kinds of liquid during the entire process, which is probably why the final thing to do is to dry it out. I suppose these huge cylinders will perform that function? Exactly. They exert immense pressure on the leather, thereby forcing out any excessive water within it. Other methods can also be deployed, but this is probably the most common one. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 27 to 30. Alright, the flowchart looks pretty neat now. It seems we've done the hardest part. George and Henry will handle the next bit about leather products and the environmental impacts of the process. But I think we still need to run through some important details to make sure that we all have a general understanding of the entire presentation. Oh, hang on. It seems there's still another stage here in the notes. Did you intentionally leave it out? Ah yes, that's what they call surface coating. It's carried out after the leather's been made, so I think it's not really part of the leather making process. Basically, it's like a finishing process before certain kinds of products are made. Things like wallets, purses, handbags, and so on. These are also the most common kinds of leather products in England from 2000 to 2010. And I suppose the second most popular was sports equipment? Yes, it was actually. And in fact, it still is. Oh, about the part that George and Henry will present. Did you mention something about the environmental issue? So the leather manufacturing process also involves pollution. Yes, it definitely does. It's mostly due to the heavy use of polluting chemicals in the tanning process. And apart from that, the transformation process, which uses toxic gases for dehairing and deliming, also takes a great toll on the environment, causing serious air pollution during the past few years. And the atmosphere isn't the only thing that suffers. The tanning process is also responsible for water contamination.
since solid waste accounts for up to 70% of the wet weight of the original hides. Pesticides are also often added to conserve the hides during transport, which comes at a considerable strain on water treatment installations. These systems usually cost a considerable amount of money, so a lot of manufacturing companies are trying to cut costs by using low standard filtering systems, or not even installing them at all. Wow, mình đánh giá đây là một bài khá là khó các bạn ạ. Với những cái bài khó ấy, từ section 3 đến section 4 là khá là khó rồi, thì các bạn hãy chụp cái màn hình trước lúc mà mình làm ấy. Sau đó các bạn hãy làm bài nghe cùng mình. Đừng nhìn vào cái đáp án của mình ấy. Sau đó thì các bạn nghe một lần xong mà cảm thấy chưa ổn ấy, hãy nghe lại một lần nữa. Nghe 2 lần rồi hoặc nghe 3 lần rồi ấy, thì mới nhìn vào cái đáp án mà mình chữa. Và có thể xem lại clip để mà hiểu đúng sai ở đâu và học từ mới nào. Câu 21 đáp án là horizontal layers. Horizontal tức là đường chân trời, tức là theo chiều ngang ấy. Còn chiều dọc nó sẽ là vertical. Bạn cần phải học cả hai từ này. Có một cái idiom trong tiếng Anh khá là phổ biến, đó là broaden my horizon. Bạn có thể học luôn. Tức là mở rộng đường chân trời, tức là mở rộng cái tri thức của mình. Horizon nhé, nhưng mà tính từ nó lại đọc là horizontal. Layers là cái tầng lớp. Câu 22 đáp án là natural fats. Fat ở đây có S. Natural fats tức là mỡ tự nhiên ở trong da. Câu 23 người ta nói khá là rõ, rowing machine, nhưng mà người ta lại không dùng cái từ flatten, mà người ta lại dùng cái từ straighten. Nó cũng là kiểu làm phẳng ra. Thì nếu mà bạn cứ chờ đợi cái từ flatten thì sẽ không thấy đâu. Nó dùng từ straighten. Câu 24 hơi khó. Có thể bạn sẽ nghe được vegetable, nhưng mà chưa chắc đã nghe được từ matter. Vegetable matter thì tức là cái chất thực vật, nhưng mà bạn cũng không cần phải biết. Câu 25 đáp án là dense chemicals. Dense tức là nó là dày đặc. Ví dụ chúng ta sẽ có từ densely populated, tức là cái khu vực đông dân. Chemicals là các cái hóa chất. Câu 26 là excessive water. Nó cũng nói khá là rõ, nhưng mà vấn đề là bạn có biết cái từ excessive hay không thôi. Excessive tức là nhiều, thừa thãi. Bài này khá là khó bởi vì là nó không phải là cái kiến thức phổ biến mà mình có thể thường xuyên biết được. Nó hơi khó, nó hơi đặc thù. 27 cho đến 30 mình còn cảm thấy nó dễ hơn, nó rõ ràng hơn so với 21 cho đến 26. 27 đáp án là surface coating. 28 đáp án là sports equipment. Equipment không có S các bạn ạ, nhưng mà sports thì bắt buộc phải có S. Câu 29 là toxic gases. Trong quá trình biến đổi, các loại khí độc hại là tác nhân gây ô nhiễm không khí. Câu 30 đáp án là pesticides và có S. Pesticides có nghĩa là thuốc trừ sâu. Bạn cũng cần phải học thuộc lòng cái từ này nếu như bạn không biết. Bài này là một bài khá là khó. Nếu mà bạn bị điểm kém bài này thì cũng đừng buồn quá, cố gắng lên nhé. Hy vọng là các bạn sẽ có được điểm số cao hơn ở những bài lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.